chào mọi người quay lại với Vua2Hand. Thì ngày hôm nay đây là cái chiếc loa Sony ULT Field. Mình đã unbox ra cho mọi người xem thử coi cái chiếc loa này như thế nào. Một cái dòng loa di động cạnh tranh trực tiếp với mẫu JBL Extreme 4. Nhưng mà nếu mà nói về dòng đời thì con ULT Field 3 này nó ra mắt trước so với con Extreme 4. Về mọi thứ thì mình đã làm một cái clip so sánh giữa Boombox 3 và Field 7. Mình thấy được Sony họ đang làm tốt ở chỗ là cái phần bass đánh nó sẽ tròn trịa và dày dặn hơn. Còn về những công nghệ khác thì chắc chắn rồi, Sony họ vẫn tặng cáp cho chúng ta, giá nó sẽ phù hợp và mềm hơn. Con này đang bán chỉ có 6.2k thôi, khá là ngon lành. Hàng mới chính hãng Sony Việt Nam full phát luôn nha các bạn. Cùng với mình thử trải nghiệm coi trong cái video này, khám phá con ULT Field nó như thế nào nha các bạn. Mình đã khui ra cho các bạn thấy được cái con Sony ULT Field nó như thế nào. Thì cái con này có cái cảm giác là đẹp nha. Mình thấy đẹp hơn con 7. Con 7 tự nhiên làm hình tròn, nó không làm hình vuông. Cũng không hiểu tại sao. Nhưng mà hiện tại đang làm con này hình chữ nhật, rất là hài hòa. Các bạn nhìn thấy cái con loa này, nó làm kiểu hài hòa và cái bo, cái góc nhìn rất là mượt. Không phải kiểu quá cứng mà cũng không phải quá mềm như kiểu JBL. Và chúng ta sẽ được tặng kèm một cái sợi dây thế này. Và con này có tính năng khui bia không? Không có khui bia. Cái này không dây không khui bia nhưng mà rất là chắc chắn. Và vẫn được trang bị cho chúng ta một cái cổng cáp C để mà chúng ta sạc cho những cái thiết bị mà chúng ta mua. Mình thấy là Sony họ làm cái loa này build cũng khá là tốt. Và ở phía sau thì chúng ta vẫn được giữ cái cổng 3.5 và DC in out battery, bấm chỉnh đèn được luôn nha. Còn một cái giọng của Sony rất là đặc trưng và không thể nào thay đổi được. Và con này vẫn đạt tiêu chuẩn IP67. Và thời lượng pin thì mình nghĩ dao động khoảng tầm 10 tiếng là khá là tốt. Và con này được bán chính hãng tại Việt Nam qua Sony Việt Nam nha các bạn. Bây giờ trải nghiệm nhạc với mình. Nhưng video này mình làm chơi tới lúc cán luôn. Và từ đây về sau luôn, kênh mình sẽ test những cái bài nhạc hay nhất có thể cho anh em. Một bài bass và một bài vocal cho nó hay, saxophone được vô, cho nó cảm cho nó tốt. Thì các bạn vui lòng đeo tai nghe vô để cảm nhận nó tốt nhất có thể nha các bạn. Cùng với mình trải nghiệm thử nha. Mưa tuyết ta tới, giọt lệ nào không hay chợt đông trên má. Giờ tim tôi đang mong thành đá, nghe xung quanh mình lệ tuyết vỡ thành mưa. Người này đã quên tình xưa, tuyết rơi chiều mưa, khóc cho tình chúng ta vì bới đâu người xa. Tình nào xa xưa đưa đón trong ngày mưa, nhìn dòng người lại qua đời sao băng giá. Người đây theo quá câu chuyện ngàn lời em vốn muốn nghe.
don't even know myself. Thì mình đã test và trải nghiệm cho mọi người xem cái con Sony ULT Field 5 nó như thế nào. Một cái từ đầu tiên là con này cầm lên nặng và chất, rất là chất luôn nha anh em. Không chỉ dừng lại ở đó mà khi mà mình test cái con này, cái cảm nhận của mình là cái phần bass đúng như mình suy đoán là rất dày dặn và âm rất là hài hòa. Nếu mà hỏi mà tầm phân khúc này có cái chiếc loa nào mà cái âm bass đánh ra tròn trịa ấm thì mình sẽ lựa chọn Sony là cái nhất. Cái thứ hai nữa, giá nó cũng sẽ mềm hơn. Và cái thứ ba là thật ra JBL thì ngày xưa làm tốt nhưng mà bây giờ JBL á nó tập trung focus vô cái âm nó sáng và cái phần bass nó lại bị quá cộng hưởng đi, có nghĩa là anh em nghe trong phòng nó sẽ bị kéo đuôi, nó không có tròn trịa và dày dặn như Sony. Thật sự ngày xưa Sony bị chơi rất nhiều là tại vì sao? Âm rất tù và tối, nhưng mà bây giờ âm sáng, bass ánh tròn trịa. Chúng ta đã bỏ quên Sony đi rất lâu rồi, bây giờ đưa Sony lại nha các bạn. Field 5.